My name is Jackie Young, my pronouns are she, her, and on behalf of the Vietnamese Student Organization, we would like to thank you all for gathering here today. On April 30th, 1975, Black April, commonly known as the Fall of Saigon, became one of the most important days in Vietnam's history. Millions of people, including many of our own family members, had to flee their beloved homes and seek refuge in neighboring countries or overseas. They had to leave everything behind that they've ever known. I never knew the meaning behind this day because growing up, this part of our history was always brushed over when we were learning about the Vietnam War in school. The mere 3 pages out of 500 in our history books cannot possibly capture the suffering, pain, and sacrifices that our families have gone through. Because of this, we need to take action. By raising awareness about this day, we will be able to educate others, you all, and the future generations about what our communities are going through for us. Please join. Ciao and hello everyone. My name is Victoria Law and I'm one of the culture directors at CSU. April 30th has always appeared to me as any other day growing up, as I was never taught with a deep history of my culture in school. However, contrary to me, this day has all the influence in the world my grandparents and parents. It was not until recently when I asked my dad about Black April that I was able to finally understand and learn about the painful experiences one had to endure this day and carry on for the rest of their life. Although my dad and mom were too young to kill the my grandparents were able to have the opportunity to pass on to my At the time that I know it, I'm normal, living in a small town called Plaza, as my grandparents had called the majority of the time running away as the communists began to take over. As everyone began to escape, we went across the forest and eventually the route became a road. While this took a few weeks and over 100 miles from Turlington to central Vietnam to Hanoi, medicine and food declined drastically. My dad explains how the North Vietnamese troops would continually fire cannons into the crowd, as my grandparents remember while crossing the river was dyed with blood and filled with dead bodies. Ultimately, the Vietnamese troops began to spread throughout Vietnam, leaving no routes and places to escape as Vietnam was completely overtaken by the Communist Party. On the other hand, for my own wife, during the Vietnam War, he was a jet fighter pilot, as he was captured as a prisoner of war for 7 years on April 30th. As my mom was a couple weeks old when I was left raising my mom on her own. My mom explains how the conditions of the prisoner were dreadful, as the portions of food would be smaller than the size of a pinky and how they were badly treated. Reflecting on the stories of my family, I'm thankful for their hardships and perseverance, as their experiences led my family to greater opportunities and freedom in America. I would feel like took things for granted, as I never truly understood the sacrifices my family had to go through. I will be forever thankful for the life my family provided for me, and I hope to continue sharing their and other stories for generations to come. I am proud to identify as a Vietnamese American. Thank you. Tôi thay mặt ông hội trưởng Nguyễn Hoàng Minh thì đau không có đến được, thì tôi đọc bài cảm tưởng của ông ấy. Kính quý đồng hương cùng các sinh viên Việt Nam tại UF. Vào ngày này, ngày 30 tháng 4, 47 năm trước, lợi dụng khi Hoa Kỳ cắt đứt mọi viện trợ cho Việt Nam Cộng Hòa, bọn Cộng sản miền Bắc đã vi phạm nghiêm trọng Hiệp định Paris, xua quân vào chiếm Việt Nam, mở màn cho một giai đoạn đen tối nhất trong lịch sử Việt Nam.
Đảng Cộng sản Việt Nam đã đưa đất nước Việt Nam đến nguy cơ mất nước và diệt chủng bởi giặc bành trướng Tàu Cộng. Chúng hèn với giặc, ác với dân. Sau 47 năm chúng ta thấy gì? Về chính trị, đó là một chế độ độc tài đảng trị và dùng công an để đàn áp nhân dân. Không có độc lập, Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ là thái thú của Tàu Cộng. Không có tự do, dân chủ, những người tranh đấu cho dân quyền đều bị bức hại hoặc là bị cầm tù. Lãnh thổ Việt Nam bị xâm phạm trầm trọng. Phía Bắc biên giới bị cắt đất. Đảo các đảo Trường Sa, Hoàng Sa và Biển Đông bị tàu xâm chiếm. Chúng đàn áp các ngư dân và chính quyền Việt Nam không có một biện pháp gì để bảo vệ dân đi đánh cá. Về kinh tế thì các nguồn lợi kinh tế đều nằm ở trong tay các đảng viên Đảng Cộng sản hoặc là người ngoại quốc. Không có hạ tầng cơ bản cơ khí về kinh tế và hoàn toàn phụ thuộc vào ngoại quốc. Các bạn thấy ở Sài Gòn trông rất tráng lệ, nhưng mà những cái tòa building cao ốc hay là những cái shopping center đều là ở trong tay người ngoại quốc, không có gì hết. Về văn hóa xã hội, tội ác lớn nhất của Việt Cộng là biến dân chúng thành ra hèn yếu, không dám đấu tranh. Những người mà muốn tranh đấu cho tự do, cho dân nước Việt Nam thì đều bị ức bách. Đảng viên Đảng Cộng sản làm giàu bằng mọi cách, chỉ cần biết làm giàu, không cần biết đến quyền lợi của đất nước hay của dân tộc. Phẩm giá của phụ nữ bị vi phạm trầm trọng dưới cái hình thức là cho đi cưới người ngoại quốc hoặc là xuất cảnh lao động. Và cái điều ô nhục nhất là cả một nước lớn hơn gần 100 triệu dân mà không có một trường đại học nào có đủ đều tìm mọi cách để cho đi ra ngoại quốc để du học. Về môi trường, Cộng sản Việt Nam hoàn toàn bất lực trong vấn đề bảo vệ môi trường. Các bạn biết là dòng sông Cửu Long, dòng sông Mekong, tàu làm 14 con đập ở phía thượng nguồn, thế ra nước ở chờ sông Cửu Long bị cạn. Thành ra là bây giờ những cái đồng cỏ, những cái cánh đồng lúa trở thành ngập nước mặn, không có khai thác được. Rồi là họ dung túng cho Tàu Cộng làm xả những cái độc hại ra môi trường. Thí dụ điển hình nhất là vụ Formosa. Cái nhà máy Formosa thả các cái nước thải nó có những kim loại nặng, arsenic, mercury, thủy ngân. Đó là những chất độc hại mà làm cho cá chết hàng loạt suốt duyên hải Việt Nam. Thưa các bạn, lịch sử sẽ phán xét tội ác của Việt Cộng. Hôm nay chúng ta đến đây để tưởng niệm các chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa và đồng minh đã hy sinh cho đất nước của chúng ta và cho tự do. Các nạn nhân bỏ mình trong các trại tập trung, các người bị tù đầy vì tranh đấu cho nhân quyền, các nạn nhân vượt biên tìm tự do đã bỏ mình ở trên rừng thiêng hoặc trong biển lòng biển cá. Chúng tôi rất hãnh diện khi thấy các cháu sinh viên hậu duệ của người Việt chân chính đã không quên nguồn gốc, đã tự động tổ chức buổi tưởng niệm này. Xin ơn trên phù hộ cho nước Việt Nam thoát khỏi nguy cơ diệt chủng, mất nước vì ách cai trị của Việt Cộng. Xin chúc quý đồng hương và được bình an và mạnh khỏe. Xin chúc các cháu sinh viên thành công trong học vấn và ngoài xã hội. Xin cảm ơn. Thay mặt ông hội trưởng Nguyễn Hoàng Minh. Bây giờ xin nhờ cô hội trưởng sẽ đọc cái bản này nhưng mà bằng tiếng Anh. Vì cái On this day, April 30th, 47 years ago, taking advantage of when the United States cut off all aid to the Republic of Vietnam, the communists in North Vietnam seriously violated the terrorist agreement.
With the help of the Chinese and Russian communists, the communists from North Vietnam invaded and forcibly occupied South Vietnam, opening the darkest period in Vietnamese history. The Vietnam Communist Party, VCP, has brought Vietnam to the risk of national loss and genocide by the communist Chinese expansionist invaders. They are cowardly to the enemy and evil to the people. After 47 years, what do we see in Vietnam? Politics, party dictatorship, police rule, no sovereignty. The VCP is only the prefect of the Chinese communists. No freedom, democracy, human rights. Citizens fighting for freedom and democracy were oppressed or imprisoned. Vietnam's territory was violent. The land at the northern border was provided to Communist China. The East Sea, Hoang Sa, Jung Sa Islands are lost to the Communist Chinese. They cowardly offer special economic zones to Communist China, Van Don, Bắc Van Quang, Phu Quang. The VCP was unable to prevent Communist Chinese ships from violating the East Sea. They were unable to protect fishermen who were bullied and murdered by the Communist Chinese in Vietnam territory waters. Economic. All economic resources are in the hands of VCP members or foreign companies. No basic infrastructure. The economy is dependent on foreign countries. No manufacturing, only processing, assembly. Saigon looks magnificent on the outside with skyscrapers and luxurious shopping centers, but the owners of these establishments are foreigners. Culture, society. The biggest crime with the VC is to make people become cowardly and lose their patriotism and fight for justice. Traditional moral values such as parental-spousal relationships, teacher-student relationships, and friendship gradually disappear. VCP members get rich by all means, regardless morality and law. They live in luxury while the vast majority of the population is still hungry and miserable. Corruption and bribery spread from top to bottom, including in medicine. No money, no treatment. The dignity of women is seriously violated in the form of export labor and marriage to foreign husbands. There are no internationally recognized universities in the country. Buying and selling fake degrees is rampant nationwide. Children of VCP are sent abroad by all means to study. Environment. Powerless to protect the environment. The Mekong River dries up because CCP built dams on the upstream of this river. Saltwater overflowed into the fields. Tolerance for Chinese facilities to discharge toxic substances into the natural environment. Typically, the Formosa factory discharged toxic waste that contained arsenic, mercury to the East Sea, causing mass fish deaths throughout Central Coast in 2016. Lack of infrastructure and indiscriminate construction caused floods in big cities, floods and landslides in the central region. Friends, history will judge the crimes of the VC. Today we come here to commemorate the soldiers of the Republic of Vietnam and their allies who died for our country and for freedom. The victims who died in concentration camps. Those who were tortured in prison for fighting for human rights. The victims who crossed the border to find freedom, who were lost in the forest or in the heart of the sea. We are proud to see students, descendants of genuine Vietnamese people who have not forgotten their roots and who have organized this memorial service. May grace help the country of Vietnam escape the danger of genocide and loss of country due to the rule of the Vietnamese. Best wishes of safety and health, my compatriots, success in academics and in society for the association. President Thank you, Patricia.
Việt Nam.